HK-200H. Đây là dòng máy hàng nhỏ gọn, phù hợp cho sử dụng gia đình và thời sửa chữa các bạn nhé. Máy có công suất là dòng hàng là từ 30 đến tối đa là 200A các bạn nhé. Máy có trọng lượng là 5.5 kg và cỡ que hàng từ que nhỏ nhất là 1.6 đến que lớn nhất là 3,2 ly các bạn nhé. Mặt trước của máy được thiết kế công tắc mở nguồn và một nấm chỉnh dòng từ dòng nhỏ nhất là 30 đến dòng lớn nhất là 200A. Máy này còn được thiết kế cho các bạn là cái cặp dây hàng là cặp lớn các bạn nhé. Cặp lớn thì nó sẽ đáp ứng cái độ bền sau thời gian sử dụng lâu dài, thì cái bề mặt tiếp xúc điện của cặp hàng vẫn giữ được cái mức ổn định tốt nhất cho các bạn. Máy đi kèm cho các bạn là một bộ dây hàng bao gồm kẹp mát và mỏ hàng dài 3 mét các bạn nhé. Máy có catalog hướng dẫn sử dụng đi kèm theo máy và phiếu bảo hành